Nuok osivmot min and hetmot noyosi ban ko tin kong sin chow cac ban lila pade chuk cac ban and game wavu noi thik kwok song min nuijan div yu thwong hadan kyv theo doi dong han company. Toi kwa puemoti min vau rung soyosi kung juok kon umet dem diamoti min fu law trong runki vi den trang tri troi bong yen muarat to va mat dien nensang ne kong viek kwa pusebet dodia suadin via no ocean. Vuit qua mot don duong mot k so moi den noi duong di rat ko 6 day ko mot kon swoi ko nuok che rat to doodle ap me dien. Den don ne pu fat hien don de dien by ki du chung min 5 at no di 6 tren nu nen moi thu rat thu than. Dia den kon swoi roi nuok che ratu. Jiamin xe valmavia kien trarisien by lam surkon. Ong by BTAC o trong roi geo min phi thou ra roi bit lai. Sao du sa len don guan kiem tra doong day. By TAC Kong Nuok Ratman V Nitoi Quantroi Viewer Mua Ratu. Jiamin sa kien kaushu val ong de du nuok che du. Tuyet boy dia suasong nuok ratman va me ki ratman. Susong Roy Min
banco dien roy. Nhiều lắm mọi người ạ. De la ocide rat nutoi quapa di isoi duoc geo pusa ruasakvie that vau noi de luoc. Osi rat de vien nu lo ioc kogia kai rat cow vien un goi thikmon nahom napusin moi cac ban kung thwong thuk geobat do thoi. Không. Thêm chút ớt nào. De la od va mang trud a coon not va boc. Măng chua đấy mọi người ạ. Oc sa duoc that len bep de luoc chin koang hai moi fat thoi. Min lay thu mot conan zem dia chin trinoida chin qua oc sa kong gon. Chín chưa? Ui giời. Ok rồi mọi người ạ. Chấm tuyệt vời luôn này. Quay gần cho bác xem nhé. Ở đây chấm rất tuyệt vời luôn. Mình sẽ làm thử một con xem nó chín chưa. Ui. Đây. Đây, mọi người. Dalamon Ocetian, Pusin Wong Mot at Ocetian Rattengon Min so the Metmovia DS6 boy quada Tomhan. Đây là ớt chấm. Daok Roy Day Mui Tom Nu Moi Tam Vei. Vang Ong Tom Tom Roy. Ui giời. Ôi. Mọi người nhá, đây. Moi cac ban mon oc luok vaoc chien wang diachin rat tom dac beat bet nuok chan nua bua ne min kien oc tai com thoid at cac ban duok and mon ne trinoi traduok hay den Vietnam minute and thurni. Tối qua em đi soi đêm các bạn. Mon ne toi kwamin vào rung soi duok de mat koang hai geo dong homin kiem duok bang ne.
đã được khoảng 5 kg rồi này. Tối qua cũng về tắm giường nghỉ ngơi, sáng nay em mới làm múc bằng mời cả nhà nhá. Nếu bây giờ có thêm 5 lít bia thì ở đó chắc con gà bị diều bổ hay sao ấy. Này, mời cả nhà nhá. Thơm quá mọi người ạ. Em làm miếng đầu tiên đây. Này, đấy là chấm ớt này với lá gừng chanh, củ kiệu nhá. Mời cả nhà nhá. Mọi người, thơm lắm, nướng xong thơm này, thơm dừ luôn. Đúng là sơn hào hải vị. Rồi, em phải chấm người nó ngập hết đi. Đấy. Ngất ngây. Tuyệt vời quá. Ngon quá mọi người. Làm thêm củ nữa. Ôi giời ơi, tuyệt của mèo luôn. Hôm qua cũng đi phát nương, hôm nay phát cỏ chè, xong em mới tranh thủ đi các bác. Đang định làm thêm cái máng lợn nữa nhưng mà để chiều thôi. Con lợn đi đẻ đâu cũng chưa biết này, em cũng chưa đi tìm, không biết được mấy con này. Chắc tí ăn xong phải đi tìm đấy. Không, nó đẻ trong rừng lợn có chuồng nhưng mà không chịu đẻ chuồng đâu. Lợn rừng thì toàn vào rừng thôi các bạn. Đấy. Bác Tây Pê không? Cuộc sống miền núi của em thì ngày làm nương, làm cỏ, rồi tối tranh thủ đi vào rừng thế thôi. Ngờ lắm màu vàng. Mà hôm nay các cô hàng xóm thì lại bận đi đâu à? Không ở nhà. Úi giời ơi, đây mới là đỉnh của chót này. Đấy, đấy, đấy. Ngon quá mọi người ạ. Đấy, em chấm thêm quả ớt nữa. Ớt chỉ thiên nhé này, vâng. Đây. Ngon. Bát khá là to. Đây mọi người nhé. Ngon qua moan goya min sin phép juak and miang tenaciac ban dunk quoi ne. Xin phép ăn miếng to nha. Tuyệt vời. Hết bằng này rồi. Min and HETMOT chao OC Roy Kuala Tuyet Van con rat new in them high con nua quapalon. Đấy, để cả nhà nha. Ớt.
Aduh. Ngon. Con khác không? Con này kìa. Về thôi. Ây da. Dung la tuyet voi het nuokchan.com on cac ban ni hengaplai.